Bạn chỉ cần đúng một video này để chơi Dead Rail như dân truyền. Mình không nói đùa đâu. Mình cũng từng là một tân thủ lạc lõng giữa Dead Rail cho đến khi tự đúc kết thứ bạn cần làm trong video này. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ lại cho các bạn. Chào mừng bạn đến với Professor Robo, hướng dẫn Dead Rail từ A đến Z, nơi mình tổng hợp tất cả những gì bạn cần biết, từ cách chọn class, sử dụng súng cho đến cách sinh tồn và đối đầu zombie hiệu quả. Dù bạn mới chơi hay đã chơi một thời gian mà vẫn chưa vào guồng, thì video này chính là tấm vé nâng trình nhanh nhất. Không dài dòng nữa, chúng ta bắt đầu thôi. Game Dead Rail sẽ không ép bạn vào một vai trò cố định, nhưng việc chọn class thông minh sẽ tối ưu hóa hành trình của bạn. Mỗi class sẽ là một phong cách chơi riêng biệt. Hãy cùng mình điểm qua một số class nổi bật và vai trò chính của chúng nhé. Đầu tiên là High Roller, chuyên gia kiếm tiền, bán đồ giá cao. Conductor, lái tàu nhanh hơn, tiết kiệm nhiên liệu. Miner, khai thác quặng hiệu quả, nguồn tài nguyên dồi dào. Cowboy, lợi thế với súng lục và ngựa, linh hoạt trong mọi cuộc chiến. Breeze, miễn nhiễm sét, hữu ích trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Doctor, có khả năng hồi sinh vượt trội, tăng cường sự sống sót cho bản thân và đồng đội. Vampire, tốc độ cao, hồi máu từ kẻ thù nhưng yếu với ánh nắng. Arsonist, chuyên gia về lửa, gây sát thương diện rộng. Việc chọn đúng class ngay từ đầu có thể giúp bạn tối ưu hóa tài nguyên, mở khóa các chiến lược đặc biệt và đạt được những lợi thế không ngờ. Mình đã có một video phân tích cực kỳ chi tiết về tất cả các class. Việc tìm hiểu kỹ sẽ giúp bạn có khởi đầu vững chắc nhất trong cuộc phiêu lưu này. Để các bạn dễ hình dung, than là máu của chuyến tàu, là yếu tố sống còn cho mỗi chuyến đi. Mặc dù việc mua than bằng bond ngay từ đầu thường không được khuyến khích cho lắm, nhưng nó vẫn có những lợi ích cụ thể như sau. Thứ nhất, nếu bạn speedrunning, mục tiêu của bạn là phá đảo game nhanh nhất có thể, thì việc mua than là bắt buộc để duy trì tốc độ tàu tối đa. Thứ hai, tránh né PvE. Mua than giúp bạn di chuyển nhanh hơn qua các khu vực nguy hiểm, tránh né các cuộc chạm trán PvE không cần thiết, bảo toàn tài nguyên và máu. Thứ ba, đạt mục tiêu nhanh. Nếu bạn cần nhanh chóng hoàn thành một thành tựu hay nhiệm vụ trong sự kiện nào đó, than sẽ đưa bạn đến đó nhanh hơn, mở khóa các thành tựu mới. Thứ tư, lời khuyên từ Professor Robo chính là mình. Than là cần thiết, nhưng hãy cân nhắc kỹ xem bạn có kiếm nó từ các nguồn khác không, ví dụ như từ mỏ, trong nhà, để có thể tiết kiệm bond và tiền cho những nâng cấp quan trọng hơn. Vũ khí chính là người bạn đồng hành không thể thiếu với người chơi mới. Hãy nhớ 3 loại súng cơ bản và chiến lược sử dụng chúng như sau. Revolver là khẩu súng khởi đầu của class Cowboy. Nó đáng tin cậy để đối phó với zombie đầu game. Các bạn hãy tập headshot để tiết kiệm đạn và tối ưu hóa sát thương. Ưu tiên của chúng ta là tìm thêm đạn ở Sheriff Office thay vì vội vàng mua súng mới. Thứ hai là Shotgun. Shotgun là một bước nâng cấp tiếp theo, mạnh mẽ ở tầm gần. Súng Shotgun lý tưởng cho các cuộc càn quét zombie hoặc gây sát thương lớn khi kẻ thù lại gần. Thứ ba là Rifle. Rifle là vũ khí tầm xa tối thượng. Rifle sẽ cho phép bạn tiêu diệt kẻ thù từ khoảng cách an toàn, kiểm soát chiến trường một cách hiệu quả. Lời khuyên quan trọng nhất từ mình: ở giai đoạn đầu game, ưu tiên số 1 của bạn là kiếm đủ than để duy trì chuyến tàu. Chỉ nên đầu tư vào Shotgun hoặc Rifle khi bạn đã có tài chính ổn định và cảm thấy sẵn sàng cho những thử thách lớn hơn. Hãy sử dụng đạn dược một cách khôn ngoan. Ngay từ những giây phút đầu tiên, có 3 cách chính mà bạn có thể chi tiêu số tiền đó, và mỗi lựa chọn sẽ dẫn đến một phong cách chơi khác nhau, định hình toàn bộ hành trình của bạn. Số 1, chiến thuật tăng tốc. Các bạn sẽ mua 3 cục than. Bạn sẽ có đủ nhiên liệu để tăng tốc hành trình đến safe zone đầu tiên, nằm ở km số 10 một cách nhanh chóng. Lợi thế vượt trội là tiết kiệm thời gian đáng kể, tránh được nhiều cuộc chạm trán nguy hiểm với outlaw hoặc zombie trên đường đi. Đây là lựa chọn lý tưởng cho việc đẩy tiến độ của game. Mặc dù vậy, nhưng chiến thuật này sẽ có những hạn chế như sau. Bạn sẽ không có vũ khí để tự vệ, trừ khi bạn là một class đã có khả năng phòng thủ tốt như Survivalist hay Cowboy. Nếu chơi một mình, bạn sẽ chịu đam nhiều hơn. Mẹo của mình dành cho các bạn đó là hãy cân nhắc mua một cây đuốc với giá 10 đô. Còn lại các bạn hãy mua than. Nó sẽ là người bạn đồng hành cực kỳ hữu ích trong màn đêm u ám, giúp bạn nhìn rõ hơn và tránh bị phục kích bởi những kẻ thù ẩn mình trong bóng tối. Lựa chọn này đặc biệt khi bạn chơi cùng bạn bè, một người lo than, còn người khác thì sẽ lo vũ khí. Số 2, đó là chiến thuật phòng thủ và kiếm tiền. Các bạn hãy mua cho mình một than, một revolver và một băng đạn. Lựa chọn này mang tính đánh bạc là chủ yếu và phụ thuộc nhiều vào yếu tố may mắn. Nhưng nó sẽ mang lại khả năng kiếm tiền sớm bằng cách tiêu diệt các băng đảng outlaw hoặc đột kích chạy outlaw. Lợi thế ở đây là bạn sẽ có vũ khí để tự vệ ngay lập tức và có thể kiếm thêm tiền ngay từ đầu để mua sắm các vật phẩm cần thiết. Chiến thuật này rất phù hợp với các class dễ bị tấn công ở giai đoạn đầu game như Conductor, hoặc khi bạn chơi solo bạn cần thêm nhiều nguyên liệu từ việc hạ gục kẻ thù. Mẹo của mình dành cho chiến thuật này là tuyệt đối các bạn đừng đốt xác Vampire, Werewolf làm nhiên liệu. Các bạn hãy bán chúng để kiếm tiền mua than, sẽ hiệu quả hơn rất nhiều. Với 30 viên đạn revolver, bạn hoàn toàn có thể hạ gục một nhóm 5 outlaw, mang lại thu nhập đáng kể ở đầu game. Thứ ba là chiến thuật cận chiến mạnh mẽ. Các bạn hãy mua một than, một shotgun và một băng đạn shotgun. Đây là lựa chọn tuyệt vời cho các cặp duo hoặc nhóm chơi, nơi một người lo than, còn người kia hãy mua shotgun để càn quét các mối đe dọa. Lợi thế ở đây là shotgun cực mạnh ở cự ly gần, giúp dọn dẹp outlaw và các thị trấn nhỏ đầu game một cách hiệu quả, mang lại ưu thế vượt trội trong các cuộc giao tranh. Tuy nhiên, một cục than chỉ đưa bạn đi được khoảng 4.225 m.
Và nếu chơi solo, bạn có thể phải dùng newspaper làm nhiên liệu. Điều này sẽ không hiệu quả lắm về lâu dài. Và các bạn cần lưu ý những thứ sau ngoài những chiến thuật trên. Một số class như Doctor sẽ cho bạn thêm vật phẩm khởi đầu. Doctor là class rẻ nhất nhưng vô cùng hữu ích vì có thể cung cấp tới 2 bandage và 2 snake oil. Bạn có thể bán 2 snake oil và 2 bandage để kiếm 40 đô, sau đó mua 3 thang, một revolver và một băng đạn. Từ đó các bạn có thể kết hợp hai chiến thuật đầu game một cách cực kỳ hiệu quả. Hãy nhớ, ngoài revolver của Cowboy, Tomahawk của Survivalist và snake oil, bandage của Doctor, hầu hết các vật phẩm khởi đầu khác đều không thể bán được. Nếu bạn quyết định dùng hết tiền vào thang, bạn sẽ phải ưu tiên tìm một vũ khí tầm xa đáng tin cậy. Các Sheriff Office hoặc trại outlaw đều là nơi tốt để tìm súng và đạn. Đồng thời hãy tập trung thu thập đủ nhiên liệu và vật phẩm y tế. Các nhà có chữ Doctor thường có bandage và đôi khi là snake oil. Furniture Store luôn có nhiều nhiên liệu tốt, nông trại luôn có ý yên và ngựa đã thuần hóa. Hầm mỏ sẽ là lựa chọn hàng đầu cho than và kho báu. Nhưng bạn phải hết sức cẩn trọng khi đi vào, đặc biệt là ban đêm. Bạn cần ưu tiên gia cố cửa ra vào vì đây là tàu khởi đầu của bạn. Ngay khi bắt đầu game và bạn đã mua sắm xong, bạn sẽ tìm thấy 3 tờ báo rải rác quanh khu vực an toàn. Thay vì dùng chúng làm nhiên liệu, hãy biến chúng thành lớp phòng thủ đầu tiên. Bước 1. Xây một cánh cửa ở lối vào tàu bằng báo. Hãy để lại một khe hở nhỏ ở giữa, chỉ đủ bạn lách qua khi đi nghiêng. Quan trọng là khe hở đó phải đủ hẹp để zombie, vampire hay werewolf không thể chui lọt. Lưu ý rằng nếu bạn có thể đi thẳng qua thì bọn zombie cũng có thể. Mặc dù kẻ thù có thể leo lên nóc cabin của người lái tàu, nhưng việc này sẽ làm chậm chúng đáng kể. Bước 2. Nâng cấp bằng các tấm kim loại. Khi bạn tiến sâu hơn và thu thập được sheet metal, hãy nâng cấp hàng rào phòng thủ này. Dùng 2 tấm sheet metal che cửa sổ hai bên khoang lái. Nó sẽ chống được đạn, bảo vệ bạn khỏi outlaw và thực thể có súng. Việc này sẽ tăng cường đáng kể khả năng sống sót. Bước 3. Lắp đặt dây thép gai. Dây thép gai sẽ tăng cường phòng thủ bằng cách tiêu diệt zombie và vampire cố tiếp cận. Chúng sẽ bị kéo máu liên tục khi va chạm với dây thép gai. Mẹo của việc gia cố này là vì bạn có thể dùng chiếc xẻng của mình để đánh chết kẻ thù từ bên trong tàu, thông qua khe hở hoặc từ phía sau các tấm chắn. Kẻ thù chỉ có thể ngậm đắng nuốt cay và nhận sát thương và không thể làm gì bạn. Việc này sẽ giúp bạn tiết kiệm được rất nhiều đạn dược quý giá. Đây là một chiến thuật cực kỳ hiệu quả để dọn dẹp các mối đe dọa ở cự ly gần. Đây là một con tàu mang lại không gian rộng rãi hơn và 3 lối vào. Bạn vẫn có thể áp dụng chiến thuật bịt kín lối vào bằng báo và sau đó nâng cấp bằng sheet metal. Dây thép gai sẽ bảo vệ mái nhà và nâng cao khả năng phòng thủ của bạn đáng kể. Là một pháo đài bất khả xâm phạm, Armor Train là con tàu đắt nhất và kiên cố nhất. Nó lý tưởng cho những ai muốn phòng thủ tối đa dù tốn rất nhiều nhiên liệu. Các bạn hãy bọc kín hoàn toàn cabin và các cửa sổ bằng sheet metal, sau đó kết hợp với dây thép gai khắp tàu để biến nó thành một pháo đài gần như không thể xuyên thủng. Các thị trấn luôn được đảm bảo sẽ xuất hiện giữa hai safe zone và thường ở mốc 7 đến 8 km. Dù nguy hiểm nhưng đột kích thị trấn sẽ mang lại lợi ích cực lớn, từ vàng thỏi, bạc thỏi, bonds trong ngân hàng, cho đến những cây thánh giá và nước thánh ở nhà thờ. Không những vậy, số lượng zombie trong làng chắc chắn sẽ giúp bạn đi thêm được một quãng đường xa đến safe zone tiếp theo. Có nhiều chiến thuật để đột kích tùy theo mức độ chuẩn bị của bạn, chẳng hạn như là chỉ săn thị trưởng zombie, dùng ngựa thả diều hay tận dụng tốc độ của vampire. Ngoài thị trấn, Dead Rail còn có 5 địa điểm đặc biệt đầy rẫy thử thách, nhưng cũng hứa hẹn những phần thưởng cực lớn như Fort Constitution, Tesla Lab, Castle, Sterling và Stillwater Prison. Mỗi nơi đều có kẻ thù và chiến lợi phẩm độc đáo riêng. Tesla Lab, tại đây bạn có thể lựa chọn an toàn để lấy vật phẩm giá trị, hoặc mạo hiểm tái tạo Nikola Tesla để nhận vũ khí Electrocutioner cực mạnh. Lưu ý nếu bạn chọn tái tạo Tesla, việc này sẽ kích hoạt Tesla Boss ở cuối game. Là một nhà tù đổ nát chứa đầy tù nhân và lính gác, nơi đây sẽ hứa hẹn nhiều vũ khí, đạn dược và các vật phẩm hồi máu quý giá. Tuy nhiên, bạn sẽ phải đối mặt với không gian chật hẹp và số lượng kẻ thù đông đảo. Đây là cuộc đột kích khó nhất game, có vô số werewolf và vampire. Mục tiêu chính là vampire knife cùng với các vật phẩm giá trị khác. Nó đòi hỏi sự chuẩn bị kỹ lưỡng về vật tư và chiến thuật thông minh để sống sót. Một thị trấn khai thác mỏ phức tạp với nhiều bí ẩn, đòi hỏi bạn phải thu thập các mảnh giấy bạc và J tablet để mở khóa các ngân hàng, cũng như phòng kho báu chứa J Shore. Nơi này có những mẹo speedrun khá độc đáo. Những địa điểm mình đặc biệt kể trên đều có kẻ thù, cơ chế và chiến lợi phẩm riêng biệt. Mình sẽ sớm ra mắt các video chuyên biệt để khám phá từng bí mật và hướng dẫn chi tiết cách chinh phục mọi thử thách tại nơi này. Sau hành trình dài đầy cam go, bạn sẽ đến với một trong những thử thách lớn nhất, cột mốc 80 km. Tại đây bạn sẽ thấy một trại lớn, thoạt nhìn có vẻ giống một safe zone, nhưng đừng để vẻ ngoài đánh lừa. Đây thực chất là một trại của outlaw và nó ẩn chứa những nguy hiểm chết người. Khi tàu của bạn tiến vào khu vực này, bạn sẽ nhận thấy có rất nhiều outlaw canh gác khắp nơi, dưới đất và bên trong các tòa nhà, đặc biệt là ở trên các bức tường cao. Điều quan trọng nhất bạn cần làm lúc này là vận hành tàu chạy hết sức và cứ để nó chạy tiếp tục cho đến khi tự động dừng lại. Đừng vội vàng nhảy xuống hay tham chiến khi tàu vẫn còn đang di chuyển, vì như vậy bạn sẽ trở thành mục tiêu dễ dàng. Ngay khi tàu dừng lại, các outlaw sẽ bắt đầu ùa ra và bắn bạn không ngừng nghỉ.
nhiệm vụ đầu tiên và quan trọng nhất của bạn là phải nhanh chóng sử dụng rifle để tiêu diệt 4 tên outlaw đứng trên các bức tường cao. Đây là những tên cầm súng máy và sẽ gây ra sát thương khủng khiếp cho bạn nếu không hạ gục ngay lập tức. Sau khi dọn dẹp được mối đe dọa từ trên cao, hãy cẩn thận xuống tàu và di chuyển đến góc cây cầu. Tại đây, bạn sẽ tìm thấy một cái cần gạt để kích hoạt bộ đếm ngược thời gian. Việc này là mục tiêu chính của bạn tại 80 km vì bạn chỉ có thể giành chiến thắng khi bộ đếm ngược này kết thúc. Để sống sót qua thử thách này, nếu bạn đang chơi cùng nhiều đồng đội và hỏa lực cả nhóm đủ mạnh, hãy cùng nhau dọn dẹp toàn bộ trại. Sau đó, bạn có thể thoải mái vào các tòa nhà để loot ball hoặc bổ sung súng đạn nếu cần thiết. Tuy nhiên, nếu bạn đang chơi một mình hoặc hỏa lực cả đội cũng còn yếu, hãy cân nhắc một chiến thuật an toàn hơn, đó là leo lên thành cầu. Vị trí này là một nơi ẩn nấp tuyệt vời vì chỉ có các outlaw mới có thể bắn tới bạn. Zombie hay các mối nguy hiểm khác không thể chạm tới được. Nó mang lại một khoảng thời gian quý giá để bạn hồi phục hoặc chờ đợi. Và khi bộ đếm ngược chỉ còn 1 phút, các bạn hãy chuẩn bị tinh thần, một đàn zombie khổng lồ sẽ tràn vào trại, tạo ra một làn sóng kẻ thù cuối cùng. Lúc này chiến thuật leo lên thành cầu sẽ phát huy tác dụng tối đa, giúp bạn tránh xa được đám đông sát sống. Tất nhiên nếu bạn đủ mạnh, các bạn có thể trực tiếp chiến đấu và càn quét chúng. Vì đây là chặng đường cuối cùng để bạn chạm tay vào chiến thắng. Hãy giữ bình tĩnh, ưu tiên mục tiêu và sống sót. Sau khi đã trang bị kiến thức về tàu, vũ khí cũng như cách đột kích, giờ là lúc mình chia sẻ với các bạn những mẹo và thủ thuật cốt lõi mà mọi người chơi, đặc biệt là tân thủ, cần phải khắc cốt ghi tâm. Đây là những lời khuyên tổng quát nhưng cực kỳ giá trị, giúp bạn tối ưu hóa mọi hành động và tăng đáng kể khả năng sống sót trên đường ray. Hãy cùng lắng nghe và áp dụng nhé. Thứ nhất, đừng bao giờ đánh giá thấp đối thủ. Một nhóm zombie tưởng chừng như đơn giản nhưng cũng có thể dễ dàng áp đảo bạn nếu bạn không có súng. Ngay cả khi có súng cũng không nên mạo hiểm tiếp cận quá gần bất kỳ kẻ thù nào. Tốc độ hồi máu tự nhiên của bạn sẽ rất là chậm, trong khi kẻ thù có thể gây sát thương rất nhanh. Vì vậy, hãy giữ khoảng cách an toàn và kiểm soát tình hình. Thứ hai, các bạn cần phải biết rõ điểm mạnh của mình. Dù việc một mình đột kích vào thị trấn là hoàn toàn khả thi và không quá khó, nhưng bạn phải luôn cân nhắc thời gian và tài nguyên bỏ ra. Các bạn hãy theo dõi đồng hồ và đảm bảo rằng không bao giờ ở lại một tòa nhà khi trời đã tối, vì lúc đó nguy hiểm tăng lên gấp bội. Thứ ba, luôn dự trữ đầy đủ. Hết than giữa sa mạc là một thảm họa và có thể dẫn đến cái chết chắc chắn. Việc dựa vào chiến đấu ban đêm để bổ sung nhiên liệu là cực kỳ mạo hiểm và thường không mang lại đủ lợi ích so với rủi ro. Hãy tiết kiệm than và đảm bảo rằng bạn luôn có nguồn cung cấp dự phòng để không bao giờ bị động. Thứ tư, sắp xếp túi đồ thông minh. Trong túi đồ của bạn luôn đặt các vật phẩm giá trị như vàng, bạc lên trước và nhiên liệu xuống cuối. Điều này giúp bạn dễ dàng lấy than ra khi di chuyển, đồng thời tối đa hóa số lượng vật phẩm giá trị bạn có thể mang theo. Thứ năm, gia cố tàu của bạn. Như mình đã từng nói trước đó, nếu bạn gia cố tàu tốt, việc bạn solo win tự game này là hoàn toàn có thể. Thứ sáu, rút lui khi cần thiết. Đôi khi, để sống sót, bạn phải biết khi nào nên chấp nhận mất mát và rút lui. Nếu lực lượng địch quá mạnh, đừng ngần ngại bỏ chạy. Việc bỏ qua các khu vực nguy hiểm có thể khiến bạn mất đi một số phần thưởng, nhưng sống sót mới là mục tiêu cuối cùng của tựa game này. Thứ bảy, tận dụng cơ chế của trò chơi. Zombie có tầm với ngắn hơn, vì vậy hãy dụ chúng mắc kẹt phía sau một bức tường và dùng xẻng để tiêu diệt chúng một cách an toàn. Điều này cũng áp dụng cho Vampire và Werewolf, nhưng chúng mạnh hơn Zombie rất là nhiều. Và Vampire thì có thể dịch chuyển khỏi nơi ẩn nấp, nên các bạn hãy ưu tiên tiêu diệt chúng trước. Thứ 8, tầm xa lúc nào cũng sẽ hơn cận chiến. Với một khẩu súng, bạn sẽ dễ dàng hoàn thành trò chơi, vì bạn có thể tiêu diệt kẻ thù mà không để chúng tiếp cận bạn. Thứ 9, nếu bạn không biết phải làm gì, hãy ở lại trong tàu. Việc hồi sinh đồng đội mà không có bandage sẽ rất là khó khăn. Bạn cũng có thể chặn lối vào tàu và chờ đợi nó trong đó suốt đêm. Hãy dùng vũ khí cận chiến để tiêu diệt Vampire, Zombie, Werewolf khi chúng cố gắng tiếp cận. Thứ 10, hãy tận dụng ngựa. Ngựa là phương tiện di chuyển thay thế nhanh nhất. Hãy luôn cưỡi ngựa khi có thể. Luyện tập bắn súng khi cưỡi ngựa để đối phó với kẻ thù di chuyển nhanh như Runner Zombie, Werewolf và thậm chí cả Nikola Tesla. 11. Tối đa hóa lợi ích từ turret ở safe zone. Nếu bạn đến được một safe zone, hãy dừng lại và cắm trại một đêm để các tháp súng xử lý phần lớn công việc. Khi trời sáng, hãy tìm kiếm bên trong và bên ngoài safe zone để thu thập xác. Mỗi đêm ở safe zone đều mang lại lợi ích đáng kể với ít công sức phải bỏ ra. 12. Phân công vai trò và lập kế hoạch. Hãy giao tiếp để biết phải làm gì trong các tình huống để sau này không bị bất ngờ. Hãy đảm nhận các vai trò cụ thể thay vì chỉ mù quáng đột kích một thị trấn hay lâu đài. Sẽ có lúc bạn phải đối mặt với Death Rail một mình, đừng bỏ cuộc. Dù khó khăn hơn nhưng bạn hoàn toàn có thể sống sót. Dưới đây là những chiến thuật đặc biệt hữu ích khi phải chiến đấu đơn độc. 1. Chiến thuật leo nhà. Đây là cách an toàn nhất để sống sót qua đêm. Chỉ cần leo lên bất kỳ ngôi nhà nào gần đường ray, bạn sẽ có tỷ lệ sống sót rất là cao. Hầu hết kẻ thù sẽ không thể tiếp cận bạn, chỉ có Vampire có thể dịch chuyển lên, nên các bạn hãy chuẩn bị vũ khí. Nếu bạn là high roller, hãy ở trong nhà hoặc tàu khi trời bão, trừ khi có lightning rod. Thứ hai, đột kích các làng. Nếu bạn đang thiếu thốn tài nguyên, đột kích một làng nhỏ là lựa chọn tốt nhất để kiếm bond và các vật phẩm thiết yếu, miễn là bạn có vũ khí hoặc chiến thuật phù hợp. Thứ ba, safe zone. Nếu bạn đến được safe zone một mình, hãy tận dụng tối đa các NPC hỗ trợ bạn. Thay vì ở lại một đêm, bạn có thể kéo dài thêm 2-3 đêm, sau đó bán mọi thứ bạn loot được để củng cố tài chính, thì game sẽ dễ dàng hơn bao giờ hết. Một số điều quan trọng khi bạn chơi solo: luôn dùng ngựa để di chuyển nếu có, vì ngựa là phương tiện di chuyển nhanh nhất và an toàn nhất để tránh né kẻ thù. Luôn mang theo vũ khí vì súng là yếu tố quyết định sự sống còn của bạn khi không có đồng đội hỗ trợ.
Hãy luôn giữ vững tinh thần và tận dụng mọi lợi thế bạn có. Sống sót một mình là một thành tựu rất đáng tự hào. Hãy nhớ rằng sự kiên nhẫn, khả năng thích nghi và một chút may mắn chính là chìa khóa. Đừng ngại thử nghiệm các chiến thuật khác nhau, tìm ra phong cách chơi phù hợp nhất với bạn. Và quan trọng nhất, hãy tận hưởng hành trình sinh tồn đầy kịch tính này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn nút like, share cho bạn bè cùng xem và đặc biệt là subscribe cho kênh Professor Robo để không bỏ lỡ những video hướng dẫn, phân tích game chuyên sâu tiếp theo. Hãy để lại bình luận bên dưới nếu bạn có bất kỳ câu hỏi nào hoặc muốn chia sẻ chiến thuật riêng của mình nhé. Cảm ơn bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những chuyến phiêu lưu tiếp theo trên Death Rail. Professor Robo out.